bao lá như biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời ru êm mãi như đông lúa chiều dì sao. Tiếng ru bên em chẳng ta soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con thao thức bao đêm trường. Con đã yên giấc mẹ hiền vui sương biên bao. Thương con quê sớm bao tháng ngày lặn lội quặn thân gầy mẹ. Một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm sớm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng. Bên thưa người mẹ lòng nhân ái bao la. Trong đắng cay lệ tuôn mắt nhạt nhòa. Trong tiếc thương cầu xin Chúa rộng lòng cho mẹ về nơi chốn an vui hướng tròn niềm vinh phúc trường sinh. Vì mau Chúa Kitô phục sinh, vì danh Chúa Giêsu hiền vinh, con cúi xin Ngài xót thương tình, con khấn xin Ngài tha tội lỗi. Vì hiền tế hy sinh đổi cam về, vì lòng Chúa bao la từ bi, xin hãy khoan dung, xin hãy giang tay, xin hãy đưa mẹ hưởng phúc quê trời. Chúa ơi, mẹ con mất thật rồi. Chúa ơi, đời con mất mẹ rồi. Người mẹ hiền nuôi con lớn khôn, người một đời luôn sống hy sinh. Trong xót xa lòng con hướng về Ngài, mong Chúa thương và tha thứ lỗi lầm cho mẹ về nơi chốn an vui hướng tròn niềm vinh phúc trường sinh. Vì mau Chúa Kitô phục sinh,
vì danh Chúa Giêsu hiền vinh. Con cúi xin Ngài xót thương tình, con khấn xin Ngài tha tội lỗi. Vì hiền tế hy sinh đổi cám về, vì lòng Chúa bao la từ bi, xin hãy khoan dung, xin hãy giang tay, xin hãy đưa mẹ hưởng phúc quê trời. Con lớn khôn, người một đời luôn sống hy sinh. Trong xót xa, lòng con hướng về Ngài, mong Chúa thương và tha thứ lỗi lầm, cho mẹ về nơi chốn an vui, hưởng trọn niềm vinh phúc trường sinh. Vì mau Chúa Kitô phục sinh, vì danh Chúa Giêsu hiền vinh, con cúi xin Ngài xót thương tình, con khấn xin Ngài tha tội lỗi. Vì hiền tế hy sinh đổi cám về, vì lòng Chúa bao la từ bi, xin hãy khoan dung, xin hãy giang tay, xin hãy đưa mẹ hưởng phúc quê trời. Chúa ơi, xin xót thương mẹ con. Chúa ơi, xin đoái thương mẹ con. Chúa ơi, xin xót thương mẹ con. Chúa ơi, xin đoái thương mẹ con.
Chúa ở cùng anh chị em. Cha ở cùng cha. Anh chị em thân mến, trước cái chết bí ẩn về thân phận, bí ẩn về thân phận con người lên đến cao độ, người vậy con người phải chết, đó là điều tự nhiên. Tuy nhiên, nhờ đức tin, sự chết theo Kitô giáo có một ý nghĩa tích cực hơn. Nghĩa là đối với tôi, sống là Đức Kitô và chết là một mối lợi. Đây là lời đáng tin cậy. Nếu ta cùng chết với người, chúng ta sẽ được cùng sống lại với người. Sự mới mẻ chủ yếu của cái chết theo Kitô giáo là điều này. Nhờ phép thức và đức lửa, Kitô đã chết với Đức Kitô một cách bí tích để sống một đời sống mới. Nếu chúng ta chết trong ơn sủng của Đức Kitô, thì sự chết thể lý này sẽ hoàn tất việc chết với Đức Kitô đó. Và như vậy, nó hoàn thành việc tháp nhập chúng ta vào với người trong hành vi cứu chuộc của người. Anh chị em thân mến, trong một nhiệm vụ sinh vinh quang, Đức Kitô đã chiến thắng tử thần và đem lại sự sống cho chúng ta. Với lòng tin tưởng, chúng ta thành tâm trong những lời nguyện xin. Lạy Chúa Giêsu Kitô, Chúa đã cho người và ban cho chúng con sự sống vĩnh cửu. Xin Chúa nhận lời chúng con cầu nguyện và ban cho linh hồn Anna mau được hưởng tôn nhan Thánh Chúa. Chúa là đấng hằng sống và hiện trì muôn đời. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nơi Cha chỉ đến, ý Cha thầy dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Lạy Cha, xin Cha thánh hóa Thi Hài và Anna và Anna của chúng con đây. Trong cuộc sống trần gian đã tin cậy vào Cha, đã phó thác cuộc đời cho Cha và đã tin vào lời hứa cứu độ của Cha. Xin Cha ở tín hữu của chúng con đây được sống là như con Cha, người hằng sống và hiện trì muôn đời. Lạy Cha, chúng con biết rằng khi tân giác của chúng con là ngôi nhà tạm ở dưới đất này bị sự chết phá hủy, thì chúng con đã có một nơi cư ngụ do Cha dựng nên, đó là ngôi nhà vĩnh cửu trên trời không do tay người phàm làm ra. Lạy Cha, xin Cha thánh nhớ và chúc phúc cho chiếc quan tài này, cũng là chiếc áo, là nhà tạm cho tân giác với hàng hơi hay hơi nát của chúng con đây được cư ngụ, để nhờ để chờ ngày phục sinh cho vĩnh năng của Chúa. Xin cho nhà tạm này được Cha thánh nhớ và chúc lành, chờ đêm ngơi yên nghỉ để nhan cho thân xác. Lời chí âm chúng con là Anna đây, là vốn là đền thờ của Thiên Chúa Ba Ngôi. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Trong gian truân tôi đã kêu cầu và Chúa đã đáp lời tôi. Từ phần sâu tôi lại tâm Chúa, và Chúa đã nghe tiếng tôi. Chúng ta cùng đọc ba kinh kính mừng cho linh hồn Anna, cho Đức Mẹ Maria và tiếp tiểu một lần ở bầu của mẹ, để linh hồn Anna chóng được về hưởng tôn nhan Thánh Chúa. Kính mừng Maria, đầy ơn với Đức Chúa Trời ở cùng bà và con phúc là người nữ mà Giêsu con lòng bà gồm phúc là Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng cha. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Cha là đấng thanh hoa, Cha đã tạo dựng con vật tốt đẹp và thanh hoa chúng con. Xin Cha ban phúc lành cho những chức các phục này, để những người thân của chúng con mặc vào thì được an ủi, được sự bình an của Cha trong tâm hồn, biết biến đau thương thành lời cầu nguyện chân thành, tha thiết trong nơi Chúa tôn nhan Cha, để được Cha thương xót tổ hợp ơn xuống cho người qua cố và tác viên chúng con đây. Xin cho người thân chúng con mặc chức tác công các trang phục này, thể hiện sự hiệp thông để luôn đáp lễ với người qua cô, yêu thương gắn bó với nhau và tha thứ cho nhau như Chúa đã tha thứ cho chúng con. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen.
chúng dân chúng tôi đã kêu cầu. Con không còn gọi tiếng mẹ ơi, từng bữa cơm ngon không còn có mẹ, rồi lúc đi xa quay về mái nhà con chẳng còn thấy mẹ đợi con vẫn biết mẹ đã đi rồi. Mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao vẫn mẹ đã đi rồi, buồn đau giây phút chia ly. Mẹ đã đi rồi, cho đôi dòng lệ đẫm bờ mi. Mẹ đã ra đi, đi về nước trời, là chính quê hương mẹ hằng trông đợi, suốt một đời vững dạ cây trông. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đón viên, mà lòng con sao vẫn nghẹn ngào. Lòng con thương nhớ mẹ khôn, mẹ ơi mẹ đã đi rồi, từ nay con không còn được gọi hai tiếng mẹ ơi, từng bữa cơm ngon không còn có mẹ, lúc đi xa con quay về mái nhà con chẳng còn thấy mẹ đợi con. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao vẫn nghẹn ngào. Mẹ đã đi rồi, buồn đau giây phút chia ly. Mẹ đã đi rồi, cho đôi dòng lệ đẫm bờ mi. Mẹ đã ra đi, đi về nước trời, là chính quê hương mẹ hằng trông đợi,
suốt một đời vững dạ cây trông. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao vẫn nghẹn ngào. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao vẫn trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả dòng sông, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chưa xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời, quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đôi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông, chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bến. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả dòng sông, mất cả chờ mong.
quyện xuống hồn con, như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chôn xa vời, tình mẹ thương con không đôi rời. Thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ con mới hiểu mẹ là dòng sông, chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bến. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Kính thưa Tân Quý, được tin và Anna được Chúa gọi về sum họp với tổ tiên, chúng tôi ban hành giáo giáo sứ Thân Bình họp nhau đây đây để thăm viếng và chia sẻ những nỗi buồn mất mát to lớn của gia đình khi người thân rời đời, và cũng cùng với gia đình cầu nguyện cho bà Anna sớm được hưởng hạnh phúc nước trời. Suốt cuộc đời dù trải qua nhiều gian nan thử thách, bà Anna vẫn vững niềm tin trung thành với Chúa. Chúng tôi rất cảm động khi một người đã có những nghĩa cử việc làm hy sinh nhiệt tình. Nhân đây chúng tôi gửi đến phần phong điếu của giáo dân giáo sứ Thanh Bình và nhân dân ấp Hương Long xin gia đình nhé. Cội nguồn con xuôi nhỏ về với biển lớn, vạn lạy Chúa xin xót thương dang rộng vòng tay, thương đón đưa mẹ con về trời trong ân tình của Chúa rạng ngời. Chúa nghe lời chúng con khẩn cầu và đưa linh hồn Anna qua chốn âu sầu. Xin vì công nghiệp đừng nữ đồng trinh mà Chúa giơ tay dập tắt lửa hồng nung nâu vô cùng đớn đau. Xin Chúa nghe lời chúng con khẩn cầu mà đưa linh hồn Anna qua chốn âu sầu. Xin vì công nghiệp đừng nữ đồng trinh mà Chúa giơ tay dập tắt lửa hồng nung nâu vô cùng đớn đau. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Mẹ sinh chúng con nuôi
con nên người chẳng ngại gian khó. Mẹ thường chở che khi gió đông về, mẹ là đại dương ấp ôm tình con. Ngày xưa thơ ấu, con đâu nào biết gì. Mẹ luôn lặng lẽ trong muộn phiền đắng cay. Rồi con khôn lớn say mê bao cuộc vui, mẹ vẫn thứ tha dù cho con mang nhiều lầm lỗi. Mẹ ơi có biết con yêu mẹ lắm không? Mẹ là giọt nắng xoa tan mọi giá băng. Từng lời mẹ nói ghi sâu trong hồn con. Mẹ ơi mẹ ơi con kính yêu mẹ vô cùng. Mẹ hỡi chia tay nhìn chung nhớ thương mẹ. Mẹ xa chúng con nhưng trong tim con mẹ còn sống mãi. Mẹ là vầng trăng soi sáng trên trời. Mẹ là niềm tin sức sống đời con. Thank you.
Cảm ơn.
cùng với quý dì, quý anh chị giáo lý riêng cùng kém để chung chia sự tiếc nhớ đau buồn tới gia đình. Chắc chắn sự ra đi đột ngột của linh hồn Anna sẽ là một nỗi đau, một mất mát khó có thể bù đắp được. Như với niềm tin Kitô giáo, quý vị và gia trưởng, quý vị giáo lý viên cùng đến để hiệp dâng lời cầu nguyện, để mong cho linh hồn Anna sớm được về hưởng nhan thánh Chúa, chung vui hạnh phúc với Chúa. Hình bóng thân yêu nay còn đâu khuất nơi chân trời. Mẹ đã ra đi trong lặng lẽ không than một lời. Mẹ mãi ra đi để lại một trái tim đau quằn quại và nỗi cô đơn. Trở về làm con càng thêm tê tái, mẹ nỡ xa con cho tuổi xuân xót xa vô vàn. Một nắng hai sương vài nắng chiều đêm hôm tào tần, vì muốn con thơ thành người mẹ đã hy sinh cả đời quăng gánh lo âu muộn phiền. Từng đêm ngồi dưới ánh đèn, mẹ là khúc hát ru con vào đời, mẹ là bóng mát trên cao mẹ ơi. Dầu dãi phong sương mòn mỏi nuôi con, mái tóc mẹ bạc theo năm tháng. Tình mẹ chất ngất non cao biển sông, tình mẹ thắm thiết thiêng liêng ngàn trùng. Tình nghĩa thâm sâu mẹ đã thương trao, để con được khôn lớn lên người. Một nén hương thơm dâng mẹ yêu khuất xa con rồi, nguyện mãi ghi sâu những lời nói khuyên con nằng nào. Hãy sống sao cho trọn đạo tình nghĩa anh em, hòa thuận và sống nêu gương làm người. Đời con sẽ mãi xa người. Xót xa vô vàn, một nắng hai sương vài nặng chiều đêm hôm tào tần, vì muốn con thơ thành người mẹ đã hy sinh cả đời quặng gánh lo âu muộn phiền. Từng đêm ngồi dưới ánh đèn, dãi phong sương mòn mỏi nuôi con, mái tóc mẹ bạc theo năm tháng. Tình mẹ chất ngất non cao biển sông, tình mẹ thắm thiết thiêng liêng ngàn trùng. Tình nghĩa thâm sâu mẹ đã thương trao, để con được khôn lớn lên người. Một nén hương thơm dâng mẹ yêu
khuất xa con rồi. Nguyện mãi ghi sâu những lời nói khuyên con năm nào. Hãy sống sao cho trọn đạo tình nghĩa anh em, hòa thuận và sống nêu gương làm người, đời con sẽ mãi sáng ngời. Đừng xa con nhé mẹ ơi, đừng cho nước mắt tuôn dòng mãi con nguôi. Đừng xa con nhé mẹ ơi, đừng cho nước mắt tuôn dòng mãi khôn nguôi. Đừng xa con nhé mẹ ơi, đừng cho nước mắt tuôn dòng mãi khôn nguôi. Dạt dào như dưới nước tuôn trào, bao tháng ngày ấp ủ con yêu. Mẹ dạy con khi con thơ ấu, lúc vào đời với tiếng hát à ơi. Nhưng giờ đây mẹ ở nơi đâu, đời của thương khóc mẹ sớm chiều. Nhớ ngày nào mẹ nhìn con nước mắt tuôn trào, dù con tràn giấc ngủ canh thơ. Mẹ à ơi, con đừng sốt nữa, khóc làm chi mong sao bớt hàn vì. Cho dù mai trời nắng hay mưa, tình mẹ con luôn sát son hương tròn. Mẹ ơi, đời có nghĩa gì đâu. Mong ngày sau cát bụi gặp nhau, mẹ cùng con vui phúc nơi quê trời. Dòng sữa thơm ngon ngào, thơ vương chào ơn mẹ cao sâu. Giờ mẹ xa xa đàn con cháu, để tình cha thêm cô vắng lời hoài. Ôi mẹ ơi, mẹ ở nơi đâu,
cha con thương khóc mẹ sớm chiều. Ôi tình mẹ dạt dào như dưới nước tuôn trào, bao tháng ngày ấp ủ con yêu. Mẹ dạy con khi con thơ ấu, lúc vào đời với tiếng hát à ơi. Mẹ sớm chiều đời của Liêu, thương khóc mẹ sớm chiều. Đêm về lạnh lùng buồn thiếu, đời lắm ưu phiền giông tố triền miên. Từ lúc xa cách mẹ yêu, đời con đau thương thật nhiều, đắng cay chậm chiều nặng trĩu vai con. Mẹ ơi đâu rồi tiếng nói dịu êm, lời ru êm đềm tha thiết từng đêm. Dù cho gian nan khổ đau, mẹ không than van một lời, để không một lời mẹ đã xa rời. Bỏ con trong lúc tuổi còn non, như chim con mềm cánh. Đời con mất mẹ tuổi còn xanh, khăn tang con lặng bước giữa trắng đen trong cuộc đời. Mẹ ơi yêu thương nào cho cánh đời nổi trôi, bơ vơ con lạc lối. Giờ đây tha thiết nguyện cầu xin, xin yên vui đời sống giữa thế nhân bao tội tình. Mẹ ơi hương trầm trước mồ xin, mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài, nhớ thương muôn đời ôi nhớ thương hoài.
mẹ ơi hương trầm trước mộ nguyện xin. Mẹ linh thiêng về nâng đỡ chờ che. Thời gian qua đi thật mau, đời con tha phương lạc loài nhớ thương muôn đời, ôi nhớ thương hoài. Nhớ thương muôn đời, ôi mẹ. Con rồi mẹ hãy yên
cuối trời. Đừng vì con mà thân xác heo mòn. Ngày tháng yên vui có còn đâu nữa, đường cũ trăng soi dấu nào đưa lối. Mẹ dắt con đi dệt mộng ngày thơ êm ái. Hành lý hôm nay nhớ thương đong đầy, còn mãi trong con những giây phút này. Mẹ hiền ơi chờ con phút sum vầy. Thank you.
bà, anh chị em và thân quý thân mến, chúng ta biết rằng chúng ta đã từng Thiên Chúa mà đến trần gian, và khi qua khỏi trần gian, chúng ta lại trở về với Thiên Chúa. Nghi thức nhập mặt nói với chúng ta, bà Anna sắp rời căn nhà trần gian này để về ngôi nhà đời đời, sẽ lìa bỏ thân nhân, bạn bè để trở về với Thiên Chúa thường thương. Trong giây phút đau buồn khi mà khuôn mặt thân yêu của bà Anna vĩnh viễn không còn được nhìn thấy trên trần gian này nữa, chúng ta hãy nhìn lên Chúa và xin cho bà Anna được thấy mặt Chúa trong cõi sống ngàn vui, và xin cho chúng ta được gặp bà Anna trong nhà Chúa trên trời. Anh chị em và tăng quyến thân mến, giữa cơn thử thách này, chúng ta hãy nhìn lên Chúa, Đấng đã cam lòng gánh chịu bao đau khổ của chúng ta và tha thiết dâng lời cầu xin. Xin cộng đoàn đáp, xin ở lại với chúng con. Lạy Chúa, chúng con cảm thấy mình bất lực khi phải đương đầu với màu nhiệm sư trên. Xin Chúa đừng bỏ rơi chúng con. Lạy Chúa, xin ở lại với chúng con. Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Lạy Chúa, xin cho chúng con luôn xác tin sự chết nơi thân xác bà Anna không phải là tan chê hay tuyệt vọng, mà là niềm tin và hy vọng, tin vào Đức Kitô và hy vọng được chia sẻ vinh quang với người. Nhờ đó chúng con là những người còn sống, biết làm cho đời mình thành của lễ khấn nguyện cho bà Anna, để mọi yêu hẹn cho phần người của bà Anna sẽ đón nhận được lòng xót thương hải hà của Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Nguyện Chúa chi ai hãy lắng nghe lời chúng con, dù tình thương xem vì chúng con phạm đến người. Dòng suối lệ tuôn mãi, đoàn chúng con hướng lên người. Lạy Chúa Trời vinh quang, quyền thương đến lời van này. Nguyện Chúa chi ai hãy lắng nghe lời chúng con, dù tình thương xem vì chúng con phạm đến Ngài. Vinh danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Mộng lòng vạc bay xa,
khi con ngồi mẹ bỏ con đi, trong khi con nằm mẹ bỏ con đi, mẹ bỏ con đi, mẹ bỏ con đi, mẹ bỏ tôi đi đường xa vạn dặm, mẹ bỏ con đi đường xa vạn dặm, giấc ngủ chưa chan mẹ bỏ tôi đi, gối lệch chân mòn mẹ bỏ con đi. Nhân danh Cha và Con và Thánh Linh.
Oh,
ấy, Chúa Giêsu phán cùng các môn đệ rằng: các con hãy thắt lưng, hãy cầm đèn cháy sáng trong tay và hãy làm như người đợi chủ đi ăn cưới về, để khi chủ về gõ cửa thì mở ngay cho chủ. Phúc cho những đầy tớ nào khi chủ về còn thấy tỉnh thức. Thầy bảo thật các con, chủ sẽ thắt lưng, xếp chúng vào bàn ăn và đi lại hầu hạ chúng. Nếu canh hai hoặc canh ba chủ trở về mà gặp thấy như vậy thì phúc cho các đầy tớ ấy. Anh em hãy biết điều này, nếu chủ nhà biết giờ nào kẻ trộm đến, hẳn ông không để cho nó quét vắt nhà mình. Anh em cũng vậy, hãy sẵn sàng, vì chính giờ phút không ngờ thì con người sẽ đến. Đó là lời Chúa. Lời Chúa Kitô. Chúa, con chẳng đang chúa ở nhà con.
Trung thành sống cho Ngài, cho thi hài người chị em chúng ta đây cần được chôn cất vì xác thịt yếu hèn sẽ được Chúa cho sống lại với quyền năng và phẩm hàm chư thánh,
và xin cho linh hồn người chị em này được Chúa cho về hợp đoàn cùng các thánh và những người trung thành với Chúa. Nguyện Chúa xót thương khi xét xử, để khi đã được cứu chuộc khỏi sự chết, được giải thoát khỏi tội lỗi, được giao hòa với Chúa Cha, được vị mục tử nhân lành vác trên vai, người chị em này đáng được hưởng niềm vui muôn đời và chung phần hạnh phúc với các thánh trong đoàn hầu cận bên vua muôn đời. Nguyện xin Chúa mở cửa thiên đàng cho linh hồn này được trở về quê mình, là nơi không còn tang thương, là nơi an đường hạnh phúc tồn tại đến muôn đời. Vì Chúa ân khi nước rửa tội cho Anna được rồi, xin cho linh hồn này sẽ thấy mặt Thiên Chúa tình thương. Nhân từ, chúng con xin phó dâng linh hồn người chị em chúng con trong tay Cha với niềm hy vọng chắc chắn người chị em này sẽ sống lại cùng với Chúa Kitô trong ngày sau hết như mọi người đã chết trong Chúa Kitô. Vậy lạy Chúa, xin thương xót lắng nghe lời chúng con khẩn cầu mà mở cửa thiên đàng cho tôi tớ Chúa. Và cũng xin cho chúng con đang còn sống biết dùng lời lẽ đức tin mà an ủi nhau cho đến khi tất cả chúng con được đoàn tụ trong Đức Kitô. Và như vậy, chúng con sẽ được cùng với người chị em này sống mãi bên Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa Giêsu Kitô, khi an nghỉ trong mộ 3 ngày, Chúa đã thanh hóa phần mộ của mọi người tin vào Chúa, để khi dùng chôn cất thân xác, các phần mộ làm gia tăng niềm hy vọng sống lại. Xin Chúa thương cho tôi tớ Chúa được nghỉ yên trong ngôi mộ này cho tới khi Chúa là sự sống lại và là sự sống chiếu sáng, làm cho tôi tớ Chúa được phục sinh và trong ánh quang chiêu tỏa từ tôn nhan Chúa, tôi tớ Chúa được nhìn thấy ánh sáng vinh cửu trên trời, Chúa hằng sống và hiện trị muôn đời. Amen. Xin thương nhận linh hồn Anna chung con vào bàn tiệc nước Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúng con đang đau buồn thương nhớ linh hồn Anna chung con. Xin Chúa thương nâng đỡ cho chúng con được an ủi trong đức tin và vững lòng trong cái được sống đời đời. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, chúng con lại xin Chúa thương xót tôi tớ Chúa đã qua đời, mà cho người đã có lòng ước nguyện làm theo ý Chúa không bị phạt vì những việc đã làm, để như ở dưới thế đức tin chân thật đang liên kết tôi tớ Chúa với cộng đoàn tín hữu, thì trên trời lòng thương xót của Chúa cũng làm cho tôi tớ Chúa được nhập đoàn với các thiên thần. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Lạy Chúa, xin cho linh hồn Anna được nghỉ yên muôn đời. Trọng kính Cha Chánh Sứ và Cha Phó Sứ. Kính thưa quý vị cùng quý cộng đoàn nhân Chúa, gia đình chúng con xin chân thành tri ân Cha Chánh Sứ và Cha Phó Sứ. Quý vị dòng Đa Minh
dòng mến Thánh giá Tân Lập, dòng mến Thánh giá Phát Diệm, dòng Đức Mẹ đi viếng thuộc Cộng đoàn Hưng Long, quý ban hành giáo giáo xứ Thanh Bình, quý ban điều hành các giáo họ, ca đoàn và giáo dân thuộc giáo họ Mẹ Lên Trời, quý cộng đoàn dân Chúa, quý hội đoàn, ca đoàn giáo xứ, ca đoàn gia trưởng, ca đoàn hiền mẫu thuộc giáo xứ Thanh Bình và ca đoàn lòng thương xót giáo hạt An Bình, quý cơ quan công ty xí nghiệp, quý họ hàng thân thuộc nội ngoại trong và ngoài nước, quý bà con láng giềng cùng quý bạn bè thân hữu gần xa. Gia đình chúng con xin tri ân quý cha, quý dì và toàn thể quý vị đã đến chia buồn, phúng viếng và cầu nguyện cho chị Anna Nguyễn Thị Nga, là vợ, mẹ, chị em của gia đình chúng con đã được Chúa gọi về vào lúc 20:30 ngày 24 tháng 5 năm 2022. Nhằm ngày 24 tháng 4 năm Nhâm Dần, hưởng dương 49 tuổi. Mặc dù trong hoàn cảnh đại dịch Covid-19 đang hoành hành và lây lan khó lường, nhưng gia đình chúng con luôn được quý vị ưu ái đến viếng thăm và cầu nguyện cho linh hồn Anna. Đặc biệt hôm nay lại được cha phó sứ dâng thánh lễ cho chị Anna được tham dự lần sau cuối, và giờ đây lại được cha phó sứ cử hành nghi thức an táng tại nghĩa trang, cũng như được quý vị cùng tiễn đưa linh cữu người thân của chúng con đến nơi an nghỉ cuối cùng. Kính thưa quý vị, sinh ký tử quy, con người có sinh ắt phải có tử. Đó là quy luật của tạo hóa mà mỗi người trong chúng ta ai cũng phải đón nhận. Nhưng với sự ra đi quá đột ngột của chị Anna là một mất mát lớn và là nỗi đau buồn vô hạn đối với đại gia đình chúng con. Nhưng để bù đắp vào khoảng trống vắng đó và vơi đi nỗi buồn này, gia đình chúng con đã nhận được tình thương của quý cha, quý dì và quý vị đến cầu nguyện, thăm viếng, an ủi và chia sẻ. Gia đình chúng con xin chân thành tri ân. Kính thưa quý vị, trong cuộc sống đời thường của chị Anna, với nguyện ước luôn hy sinh được đóng góp một chút công sức của mình trong các công việc nhỏ của giáo xứ, như chính chị Anna vẫn thường tâm niệm với lời Chúa: dù các con làm một việc nhỏ tốt lành vì danh Chúa, thì chính các con đã làm cho ta. Vì thế, chị Anna đã luôn cầu nguyện và cùng quý chị em trong giáo xứ cố gắng làm tốt các công việc nhỏ đã được giao. Tuy nhiên, trong sinh hoạt hàng ngày của cuộc sống, chắc chắn có nhiều điều làm cho quý vị buồn phiền. Nhân đây, trước khi vĩnh biệt người thân của chúng con, kính mong quý vị lượng thứ bỏ qua để người thân của chúng con được thanh thản ra đi. Chúng con xin cảm ơn. Xin quý cha và quý vị tiếp tục cầu nguyện cho chị Anna sớm hưởng tôn nhang Thiên Chúa trong cõi vĩnh hằng. Trong những ngày tổ chức tang lễ, chắc chắn gia đình chúng con có nhiều điều thiếu sót. Kính mong quý vị niệm tình tha thứ. Tan gia đồng vải tạc. Yêu thương nhau mãi mãi.
xin vĩnh biệt mọi người. Tôi ra đi lần cuối không bao giờ trở lại. Hẹn nhau trong nước trời. Tôi đã nhận được từ anh em nhiều hơn là tôi đã trao cho. Xin để lại anh em mối tình yêu thương nhau mãi mãi thay tôi. Xin vĩnh biệt mọi người. Tôi ra đi lần mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác tơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phần này, vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi,
từng ngày qua mọi ngóng tin vui cụm rừng nào lá xác sơ cây từ vực sâu nghe lời mời đã dậy ôi cát bụi phận này vết mực nào xóa bỏ không hay. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai vươn hình hài lớn dậy ôi cát bụi tuyệt vời mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi ôi cát bụi mệt nhoài tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi bao nhiêu năm làm kiếp con người chợt một chiều tóc trắng như vôi. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội xin úp mặt bụi ngùi từng ngày qua mọi ngóng tin vui cụm rừng nào lá xác sơ cây từ vực sâu nghe lời mời đã dậy phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi ôi cát bụi mệt nhoài tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi bao nhiêu năm làm kiếp con người chợt một chiều tóc trắng như vôi lá úa trên cao rung đầy cho trăm năm vào chết một ngày mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội xin úp mặt bụi ngùi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui cụm rừng nào lá xác sơ cây từ vực sâu nghe lời mời đã dậy ôi cát bụi phận này vết mực nào xóa bỏ